ta ta kem mắm muito agora já, né? ta kem tá ta fazer muito sol, muito sol né? Si si tá bem. Ok hello chúc ok hello chào các bạn mít mùng gẹ. Alo chào các bạn, Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel công nghiệp và lục cuộc trong của Châu Phi. Đấy thì ngày hôm nay là đang lẻ ra đây anh em mình ở bên chỗ nông cài bản Lam làm Malala thì hôm nay anh Giang là có hèn lên là lắp giếng cho mình nhưng mà do xe đang bị hỏng kẹt nửa các bạn xe tải đấy thì à, là ngày mai anh ngày mới lên được à, cho nên là bây giờ là anh em mình cũng tránh thủ thời gian là cùng cha xứ và ông em mong về là đi qua đây là nhà bác à, chủ vườn đất đấy các bạn đấy thì anh em mình ngày hôm nay qua đây thì cũng có rất là nhiều, nhiều chuyện để muốn nói với bác chủ vườn đất đấy. từ khi bác ấy là gửi tiền cho mình thì nhờ gửi uh, về Việt Nam là mình cũng đã gửi về Việt Nam là số tiền là gần 500 000 đồng nhưng mà mình cũng đã bỏ thêm cho đầy đủ uh, cho đủ là là 500 000 tiền Việt đấy các bạn để uh, gửi vào số tài khoản của ủy ban mặt trận tổ quốc uh, trung ương đấy để hỗ trợ uh, Uh, khắc phục lù lù đấy các bạn thì uh, hôm nay mình cũng đến để nói với bác là khán giả Việt Nam nó cũng lời uh, gửi lời cảm ơn rất là nhiều tới uh, bác chủ vân đất với lại chuyện thứ hai này đó các bạn thì như mọi người cũng đã xem cái video ngày hôm qua là nhà em trái của bác chủ đất đấy các bạn là có cái máy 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 xe bột ngô đấy các bạn đấy mình nhìn thấy là không có khách và cũng không ăn thua đâu ở đóng đấy khách lại đâu ra ở trong bản thì chỉ uh, có nhà nào có ngô thì một hai cân vậy một tuần mới có một hai người gì là để thế thì máy nó hỏng đấy bạn cho nên là hôm nay mình cũng đến để muốn nói bạc trước đấy muốn nói hôm qua thì mình cũng đã gợi ý cho cái anh em trai của bạc ấy rồi nhưng mà, mà bây giờ là anh bạc uh, chủ đất là anh trai nên uh, mình sẽ nói qua bạc ấy để bạc ấy nói với anh chủ uh, để anh anh ấy các bạn đấy, sau này sẽ đưa có thể đưa ra ngoài cái chợ huyền đấy uh, chủ đất của anh em mình có huyền cấp đấy các bạn sẽ xây một cái ổ ngoài đấy đây bỏ mẹ đấy vào đấy có thể làm là Lời nhuận như thế nào đấy cái này thì mình chưa nói được trước đấy có thể là hỗ trợ người dân bản có thu nhập hơn đấy ví dụ như ăn chia 30, mươi bảy mươi hay thế như thế nào đấy cái đấy là tính sau đấy bây giờ để nói là để bác chủ đất nói với anh ấy nói chuyện đó để sau ngày mai hoặc hoặc ngày kia anh em mình sẽ để nói trực tiếp về anh em trai bác ấy nhưng mà phải để cho bác ấy nói chuyện trước đấy bạn ra ta cái <laughs> kỹ tờ ok ta phải <laughs> liên la esi <laughs> elita caro para sega do calhar do dono do terreno, do, porque ele está oferecendo muito coisa, não é? Sim, sim. Então, obrigado porque é, vimos a sonda lá, mas a máquina como está estragada. É, sim. sim, agora viemos aqui a casa do, do senhor sim, sim. que nos oferece o, o terreno. para no outro dia ele também tinha oferecido também uma...

đi uh, lắp đặt giếng thành công ở nơi mà ở Việt Nam thôi bạn đấy chứ bình thường thì anh em mình cũng nghĩ khi mà lúc nào tăng cái gì rồi ấy thì anh em mình sẽ mặc vào thôi mà hôm nay là anh dáng uh, đi được nửa đường sẽ hỏng nên là nó quay về thì ngày mai mới lên tiền cho bạn đấy hôm nay trở lại đấy thì cũng có cái món quà dành cho bạc uh, chủ vân đất đấy các bạn đấy là anh em mình nhìn thấy là ngồi dưới cái cây hoa giấy nó có một chiếc vọng Việt Nam mà mặc hai đầu này mà nằm ngủ cái đồng mua lẹt ừ. không hề gì hơn nữa các bạn ta kia ta xin xin một chiếc tít tít sao bị suy kế Não sei ainda. É cama. Isto é cama. Sim. Então tá bom. Ah? Tá bom. Cama para tipo amarar o pau. Aham. É se um pau aí um pau aí para zira zira tipo o nenê fica zira assim. Dura bem. Tá bem. Mas eu nunca já vi isso. Ah é? Sim. Depois eu lebou quando quando a casa até pelada né eu vou te fazer uma. Tá bem. Hôm nay chúng ta sử dụng nhau trong để mình sẻ tăng cho chúng một một cái này các bạn để mà ah, uh, a macmanam, cái nãy buổi chiều mà está crescendo muito rápido, é muito bonito já. Sim, esse cresce porque já está chegando ao tempo à. quase doar arbento. Ah, sim, sim. Sim, para aproximar da chuva, então isso cresce. OK. Vai, tá bom. Isso o boy quê? Esse o boy... vamos ver vai bet de Eliu. um caro tá que quita um caro para fabulanta do do próximo do jangula para quando ele quer dizer fica sombra bonito yeah. isso tem boa sombra mas quando chuva caiu esse também cola muito do chão sim sí, isso suja mesmo quando cai cola não sai aí vai sair vai na bacia tudo acha con ui zé đến đây là mình cứ thấy buồn ngủ nhé rất là buồn ngủ nhé bạn đấy cực kỳ mệt mỏi luôn nó sẽ ta giàu phải cao đủ cao nào mày về luôn Ui gì kia còn mà hôm nay con hoa chạy các bạn này đẹp chứ này tám bốn đi từ s chu và chu và vô đây vai còn đẹp xem xì xì vai còn đẹp màu bướm chuồng này cực kỳ đẹp các bạn ơi xe pikar này bota này có muta brega đúng walapo walapo na wa is brega brega obrigado. có muta đúng không đúng không luôn Estamos todos bem. Sim, sí, sim, sí. está tudo bem? Está tudo bem, graças Muito tempo. Muito tempo. Com Esse já muito tempo que É verdade. Eu também já estava com, com saudade de vocês. Como está Está tudo bem, graças a Deus. Está tudo bem. Ok. E vocês? sou? como é que estão? Mais, Mais ou menos. menos. <laughs> tá bem, está bem, bem. Tá queimado com sol Quase é um chuva sol. caiu, está muito calor muito mesmo. Sol, já. Muito sol, a chuva está tá próxima. Mas ainda não se. Hum, mas vai chover. Está muito quente agora. Muito quente. O calor é sinal de chuva. Aí? Ah, é? é sinal de chuva. Está aí tudo queimado. Está ah, queimado, tá, mas ainda não choveu. Sim, não ainda não, não choveu. Mas vai chover. Vai? Vai chover. Uh -uh.

Ở <laughs> à bên này thì họ không ăn xoài sánh như ở Việt Nam đâu còn Họ phải để chín cơ, chín rục cơ. Được chưa? Được kia nó ra tao. Nó Còn hẻo luôn sai với không hẻo luôn này. Sim, trời <laughs> đấy? sole. Sole này? Mais sole, muito sole. Ok. okay. <cười> ta sẽ Muito seco tù. Phải Falta de água. Falta muito de água. Falta Ok. Hãy vào những cái nơi nha

Ah, para yes. entrar do, do, do governo do vietnamita. Sim, sim, sim. Parecer o teu nome. Sim, sim. Manuel Fernando Gouveia. Goveia, sim, sim. Manda 500 mil 20 mil a do Angolano sim, sim, sim. para ajudar o povo lá. Ajudar o povo. É, é, o povo do vietnamita está muito contente. Muito contente, muito agradecido do Eduardo do, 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 Mavelo. Tá muito bem, obrigado tá do Eduardo do, do, para ti. Ah, tá bem, nada. É pouco, mas pronto, é uma é uma ajuda ah. pequena o, o sentimento é que é maior né ah, com pena daquele povo porque o Vietnã é até ajudar a nós ah tá bem ou não é assim? Vietnã me ajuda muito nós si, si, tá então bem. nós também eu pensei é pouco mas dar um pouquinho uma ajuda para aquele sim. povo que lá está. Lá, lá lá, agora já terminando a chuva. Já? Agora já fica de aroma, coisa fica traga, Tipo a casa caiu, o morreu. Está tá de aroma indireta. aham uh -huh. muito de, de, de tropa. Sim, sim. Vai ajudar. Ok, ok. Aroma isso. Assim. Aroma, está bem. Tá o povo bem. do está muito... Um para parar o mais velho do Manuel Fernando do Gouveia. Sim, sim, sim. Para te Mas... parecer uma coisa. Muito pequeno, mais do coração. Sim, do coração. Não é bué, bué, bué. Depende não, não. só do, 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 do a quem rico o som. Exatamente, depende. Eu fiquei muito triste, muito chocado com aquela situação ah. do povo do Vietnã. Sim, sim. Com aquelas, aquele problema de chuva. Sim, sim. Então porquê? Porque o povo vietnamita ajuda muito nós aqui. Okay, tá e nós temos que agradecer. Sim, sim, sim. Ele. Ah, no aquele dia do, do, do Mavelo tinha oferecido é uma galo, sim, uma, sim, uma, sim. uma galinha. Sim, galinha. Já nasceu ovo no ali dia mesmo. Ah, é? Sim. Sim, eu mandei uma oferta, uma galinha e um galo. Ah. Chegou bem? Chegou bem, está querendo é bem? Sim. Então aquilo é mais uma.

Ok. Eles são eleitos te oferecer? Ok. Uhum. Muito obrigado. Sim, sim, sim. Para o nosso mais velho sim, sim. que ofereceu ao nosso povo de Vietnames. Sim, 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 está sempre nos ajudar aqui. Sim, sim, sim. Então este, este coração sim, sim. é boa. Tá, tá. Ser unânimos para o povo de Vietnames. <laughs> ok. Muito obrigado. É sim, sim. Ok. Está é, bem muito bonito. Okay. É. Vamos tirar um bocado aí. Ok. Agora com a soira agora. é. coisa é. Do manga, esse tipo de que, né? É aquela manga que, Na... te, que tem fio. O fio, esse, né? É. Bem, então esse... Qual é esse milho aqui? Não, só temos essa aqui. Ah. Esta. Sim. Essa qualidade é toda igual. É tudo, tudo igual? É? tudo igual. Uhum. Este que tem aqui uma. Que não é igual. Esse é doce, mas. Esse é é tem doce. Doce, mas, mas é coisa muito. Tem muito fio. Um, mas sim. agora sim, não tem fio ainda. Sim, esse ainda não tem fio. Ainda só quando, ainda, só quando tiver mais madura. À, ý chú Việt Nam mới tạo tâm tinh còn cây liều si. này, quả này là quả liều này Nhưng mà chắc chứ e có si. quả Em chỉ luôn đấy Mai đấy Việt Nam mới ta pha là quả liều Quả liều Quả liều Nói ra khi xa mạng Tiếp Está ah, muito calor agora. Muito bem. calor, muito calor. Aqui está fazendo muito calor sim, mesmo. Sim. Muito calor. Tipo chuva caiu já. Sim, sim, sim. Ok. Aqui está muito calor. Sim, senhora. Podem sentar, vamos sentar à vontade. Ah, sim, sim, tá sim, também. Onde tá tá. sentar aqui. Yeah, okay. hum. Podem sentar de uma ok bem, né? sim. sim, senhora. Não oh. tem sal aí? Sim, oh. posso arranjar um bocado de Sim, sim, sim. Ok. Está aqui, está como isso? Não, assim não, não como. Porque... Por quê? Não gosto. Eu, eu vejo os angolano, nunca começo do Vanga Verde. Ah? Não, os, os angolanos não, come. comem mesmo. Não, eu, eu não vejo ninguém. Eu Comem? Só poucos só. Não é boa pessoa. Não, Mas poucos, são poucos. Um pouco. Mas como? há uns que comem, fazem mesmo salada. A salada? Ah, nosso Vietnã também está muito bom. Muito bom. <laughs> này bạc đi là lời anh em ít mũi này xoay sáng chầm mùi này nhức nách luôn có mấy không anh nào nào cảm ơn nào không có mấy no vậy À, vậy bây giờ tao mấy có mấy thì áp đi có mấy em áp đi đâu đi

é assim é bom? Não, é. bom! Mas comer muito depois os dentes ficam... É é isso? É! Eu, eu não posso comer isso. Quando como isso os dentes ficam... Fica. Ah. Nós chamamos de dente, dente Fica fora assim, ele não tá conta muito. É. <cười> mm. Mm. <cười> <cười> chúa ra đây bạn chúa nhất tránh con ở Việt Nam anh ấy có cái muối ăn muối tây ninh về là cắt thứ đấy bạn chậm rất là ngon chứ ăn một cái muối trắng này không có thì ăn thế thôi chứ ăn muối trắng không ngon ai ai ai

É. Ele traz mais uma vez capim. Sim. sim. eu comandei mais uma uma caçada lá para vocês. Aí? De capim, sim. Ok, muito obrigado. Sim. Aquilo é para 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 ver se vocês conseguem fazer as vossas coberturas lá de capim. Sim, muito obrigado. Ok. Bárbara, amigos meus, quando a gente vai cortar a cor, a cor no vovô e a Bárbara, quando a Bárbara é nheir, o amaral e a Bárbara é cheiro, quando a gente está no lado do amaral, amigos meus. đấy thì khi gặp đặc bạc cái đến đến tận bây giờ đấy các bạn đấy một bạc bác rất là tốt nhưng mà cực kỳ tốt luôn đấy ăn nói là rõ ràng rành mạch cái rất khoát rõ ràng đấy hứa gì ai làm cái đấy anh em mình cũng rất là tin tưởng ở đấy bạc luôn ừ. mai on tinh yêu công số và vai đủ đủ cái gia đủ tôi đúng không xì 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 phôi đó là xì phôi là à ye ê làm cái tuần gì cô nhá mai rồi men u ta cái kia ta ở nó nung cà thì thì phôi là phôi cao rồi là Ah é? Nunca? Sim, não, nunca. Ontem não. eu, ontem eu com sopa, com o do carro dele. aham. Uh -huh. É, do carro, Muito tempo, né? Muito tempo. <laughs> aquele carro, aquele carro o pai, o o pai quando comprou aquele carro, Esse é um carro muito É tá É, exatamente. Não está ligado? Não tem, não tem, arranque, mas é do, um, um toque, um toquezinho daqui para aí, pega logo. Ah é? É. Ou mais velho já te sabe conduzir? Também sei, sei conduzir. Ah, sei conduzir? Sei sim. Porque do pai não deixa do, do carro para ti? Não, porque pronto, ele é mais novo. Ah. Pronto, ele tem mais força ah. para conduzir o carro velho. Ok. Mas tá... quando eu preciso, vou lá e ele me dá o carro. Ah, é? Esse, sim, sim, esse sim. é o teu irmão. É nosso, <laughs> sim. Esse é o nosso. É nosso, é nosso. E eu, quando preciso, ah. eu vou lá e ele dá o carro. Sim, senhora. Sim, sim. Uma velho? Sim. Esse ontem, do nosso chegar do casa dele, né? Sim. Vai visitar lá? Sim. Depois ele te faleceu uma casa, uma casa de, de galinha, uma galo, Aham, uma um grande, uhum. uma casa pequena assim. Uhum. Oh. De, de galinha. Ah, e ele é que vos ofereceu? Sim! Ah, tá bem. Mas nós é mesmo assim. Quando alguém vem fazer uma visita. Ah. Ou não é? Sim. Então, nós somos mesmo assim. Pegamos num casal e oferecemos. Uh, a, a visita. Ok, yeah. Sí, senhora, muito bom. É mesmo, é mesmo nosso, é campeão. Fica a família Fica yeah. a família, é verdade. o esse e coisa, para hoje eu quero conversar com Mavelo. Sim, sim. é, eh, do, do filho do pai, né? Sim, sim. sim. Eh, sim. É, né? É, sim. Aí thì, okay, tài, bây giờ, là mình sẽ cùng vào câu chuyện với bác, đúng, cái chuyện quan trọng. Đấy, bây giờ, cùng mình muốn nói bác Là... Uh, vì bà cái lãnh cả trong nhà thì để cho bà cái nói chuyện trước mình không nên cầm đèn chạy được ô tô đâu bạn để cho bà cái nói được xong lúc uh, má ngày kia thì anh em mình sẽ quá nói chuyện với anh ấy thì tất cả thì làm gì anh ấy sẽ có lời thôi chứ anh em mình đi cũng là để cho người dân uh, thứ nhất là có máy để xe biển phí hoặc như nào đấy hoặc là uh, có thể xe xong cái chia phần trăm như này cái đấy, cái đấy là sẽ nói chuyện xấu bạn trước mắt để để nói sớm qua với bác cái cái mục đích của anh em mình là Uh, muốn cùng muốn giúp anh ấy luôn là đưa ra ngoài chợ huyền vì có đất ngoài đấy đôi gì cần xây một cái nhà lên nó bỏ cái máy đấy vào trong ngoài đấy khách khứa cực kỳ ấy các bạn đấy thì tao nếu một cái khu chờ là, là ở, ở, trong cái chờ là cái gì cũng có thì người ta sẽ thích vào đấy bạn. vào đấy có bán tất cả hoa quả rau củ quả các thứ là sẽ là có cả máy xay ngô rồi tiền vì ngoài đấy một ngày sẽ biết bao nhiêu tận ngô các bạn như vậy ở trong này đâu một ngày cả tuần mới được một hai người Ontem tem nosso lá, né? Tem Sim. Um, lá tem uma do, do máquina de moau. De. Wow. Sim, tem, tem, tem. Ah, está bonito, é. muito grande. É grande, mas. É, muito bem, mas não tem. tem pouco movimento. Sim, porque aqui são, são, são do mato. É, o terreno do povo não tem. Sempre faz o do, do montanha, tirar de, de comida. Sim. Aonde tem milho? Não tem milho. É, e é... o movimento é muito pouco. Esse também do do, do do pai você te deixa ele? Sim, sim, é nosso. Aí? Ah, é? é, sim, é nosso. Vai vai usar junto ou como assim? Sim, não, não O que sai de lá o rendimento que sai é, é, é nosso, é para nós. Ah, nós, mas... nós nos dividimos. Aí, ah, é, mas ele não pode vender? N não, vender não. Ah, vender não, né? Não. Se ele vender, tem que ver, tem que b do mais velho, né? Sim, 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 sim.

Eu estive lá, né? Sim, sim. Esse do máquina leva do desvio é melhor. Olha, no desvio lá tem muito cliente. Sim, porque não, não vai lá. Pronto, nós levamos lá, pronto, são as condições, não é? Sim. Mas se for para lá, se for para lá moagem para o desvio. Sim. Lá tem muito, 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 muito muitos clientes. Eu, né? do governo do Roque. Do, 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 do. Uhum. De nosso material no bate lá, do braço mesmo. Uhum. Se si você quer, vamos levar uma máquina, vai lá para meter, fazer trabalho. Depois como assim é? Depois conversar, ele é, tipo para junto de, de ajuda bobo, esse do, do, do para mim não. Sí, sí, eu sim. não vou levar nem nada aí. Uh -huh. Tipo para lá, lá eu vou fazer uma quinta aí, tipo uh -huh. uma quinta assim. Sim, sí, sim, sí, sim, sí, sim. Sí. Está vendo? Uh -huh. Aqui, a neta que quita. Sí. Isso aí para aqui. Tipo, assim, aqui. Mhm, Esse aqui vai kinta quinta de quinta do, do mercado. Uhum. Vou fazer a licença tudo assim. Ya. Uhum. Depois vou para partir assim Mete máquina. E aqui... fuba muito cliente. Por dia você pode fazer. Uh, 500 kilo de fuba, porque lá do, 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 Sim, sim, sim. sim. eh, <coughs> bem, isso vai, vai, vai depender, né? Sí. Portanto, se terreno, não é assim? Sim. A gente pode dar uma ajuda, eu vou falar com ele, não é? Sim. Vou falar com o meu irmão. Yeah. E então, para ver o que a gente diz. Eu, eu assim logo vou falar com ele. Ah, tá bem. Hoje. Sim. Vou falar já com ele. Sim, porque você ficar o máquina lá. Sim, é, sim. Não trabalha muito, depois fica tipo, sim. Tipo, depois fica tipo esse aqui, já, tipo esse aqui. Exato, exato. Não, não é? É verdade. Sim. Não ligar. É verdade. Mas se for para lá, vou falar com ele, não é? Sim. Eu vou falar com ele. E vou já dar a resposta, amanhã vou dar já a resposta. Ok, tá bem. Só vou... para você souber, ficar conversando com ele só dois ainda. Sim, sim, sim. Mas eu, como é velho, já trabalho há muito Exato, tempo. Muito tempo, sim, então, nós já estamos habituados. Vocês são irmãos de, dele? Sim, sim. Vocês são primeiro de filho? Sim, sim. Então, eu tenho que conversar com você primeiro. Agora você vai lá conversar com ele ainda. Tá bom. Depois eu vou chegar para conversar mais do, do, do atrás Tem tá... respeito para, para ainda primeiro, não é? Tá bom, tá bom. É mesmo assim. Tá bem, e nós também ficamos agradecidos. Mas eu vou, vou, fiquei agradecido por essa, essa, essa consideração né? que tiveram por mim. Né? Yeah. Mas eu agora vou falar com ele, ah. porque não posso fazer sozinho, porque isso é de todos. Assim, sim. Eu sou o mais velho, sim. mas é nosso, é, é de todos. Ah. Aquilo é de todos, a ah. moagem é de todos okay. de todos os irmãos. Então ah. vou falar com ele. Ah. Assim que ele me der a gente vamos acertar, não é? Sim. Eu e ele. Sim. Vamos acertar. E depois eu venho dou a resposta no septoni. Ok, tá bom. Muito obrigado. Ok? Para tipo, eu quero para ficar. Se máquina dessa, se outro é, se, não, se outro bairro é, se não tem nada de trabalho, está já vendo? Sim, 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 sim. Depois, outro fica não tem trabalho. Outro tem máquina.

để ở nhà đấy không dùng thì nó cũng hỏng người thì cần không có mà người thì có thì không làm đấy nó nó tránh lệch quá đấy các bạn thì hôm qua mà chị em đến nhìn thấy mình gì hỏi quá anh ấy là có khách hay không thì mình cũng đã biết là ở trong này thì lấy đâu đã khách rồi nhưng mà mình vẫn hỏi như thế vì mình với em trai bạc ấy là chỉ mới nói chuyện một hai ngày thôi thấy để bác bạc ấy nói xong thì mình sẽ đi qua đây là như thế nào thì mình nói chung là làm một cái gì lời cho người dân thì anh em mình làm thôi chứ cũng mình cũng phải là kinh doanh để lại cho mình hay không đó các bạn đấy để cho người dân là trong một cái cái, uh, cái khu chờ này sẽ có tất cả để cho một, uh, chợ nó thu hút về nơi cái chỗ mình nhiều hơn đấy các bạn giờ dạ, anh tao chứ phải phải là cũng đây để qua também tá bem, do, tá do, bem. Do, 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 tá Se bem. máquina deixa sozinho aqui... A máquina traga. estraga. Traga. Vai ficar assim, fica assim muito tempo sem trabalhar. Já. Então estraga. Ok. É. Então hoje, segundo coisa. Sim, sim. É nosso chegar aqui, tem uma coisa que parece ser do, do Mabelu. Para mim? Sim. Oh, com caramba. É. Mais outra vez ainda, mais <laughs> Ah, do, do, do café mim. já acabou? O café? Ah. Bem, ainda tem um pouquinho, mas já está mesmo no fim. Ah, vai. depois eu vou, eu vou trazer mais. Tá bem, tá bem. Já, esse Muito é Esse é coisa do Bratinho. Sabe isso? Não. Hã? Ah? Não, não. Sabe isso? Não sei, não sei isso. Esse vai para dormir. Para dormir como? Hã? Ah? Para dormir como assim? mete no chão. Assim? Sim. Para estender? Tipo, não, tipo, né? Você mandar o teu filho. Ah. Agora tipo, o do mundo sim. ver. Pega ainda isso aí.

É, sentar ali? Sim, sim, sim. Não vamos deixar cair? Não, não vai.

Essitera giai điệu Việt Nam đi ta. Ok. bạn, okay, okay. mình cũng nói là cái vòng này đưa ở Việt Nam là mình đến đây là cũng nhìn từ cái cái gian hoa giấy này cái đấy có cái vòng thì thật là tốt. Năm ngủ như thế này buổi trưa để bạc năm nghỉ ngơi anh bạn. Esi thích bu ne? Với xe pha giao mà để căn tin Mà ti pu ấy gì? Uma, umma, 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 umma kì umma ấy. Ti pu kia đi anh về.

Chắc là gửi tặng cho bác hai cái, một cái ở nhà con bá cái, hôm sau mình sẽ gửi tặng cho chá sư một cái đây ta nha yếu nha Xem ta đua u Vậy ti lấy bàn tay nè Dạ có cái vòng này chắc ngủ cả ngày mất

Tá bom, tá bom, tá, tá muito bom. Assim não é É, assim não é do dormi muito bem, muito bem mesmo. Faz isso aqui. Muito bem. Hai cái này xa xá tí các bạn. Hai cái này là chỉ, chỉ mặc thử các bạn để tí nữa sẽ bảo bác chắc cái quẻ xấu ở đấy nên nó ẩy hơn. Tá bom, ya. Ya, asing. Ya. Bắt đầu xin mà kì. Ô hai, ya, isu asing.

Não. Não <laughs> <laughs> é sono. Assim. É um <laughs> pegar assim a dormir. Okay. Uma categoria, uma categoria. Está muito bom. Obrigado, muito bom. <laughs> nunca <malando> <laughs>

từ đây qua cái cột này mà nếu có cái giấy dài đấy cái giấy mà như anh em mình hay kéo xéo tối bên còn, bên vòng một nằm mà rửa rửa này khoảng chừng này là hai giấy hai đầu nó duỗi thẳng là cái chắn hơn <laughs> đấy nhưng mà do nhà bà không có cái cái giấy ấy nhiều cho nên anh em mình đang buộc tạm cái này đấy mai hay kia <laughs> thì anh em mình sẽ đưa cái giấy ấy lên ta bên đấy isso até na minha sombra com isto eu dá sono ra đúng muốn cái về trai mà cái đây là về kì nó là về ngồi đây đúng dân mà cho mình năm đấy là mình ngủ đến tối luôn đấy các bạn

Olha aqui, como é que eu estou. <laughs> Só falta um livro também agora. Ah, um livro, livro, né? Um livro. Ah, isso é assim. Atrás é uma, isso. Exato. O do, do Canela. Isso. Hum. Ai. Só tá falta... vendo, tá vendo? É assim, canela fica aqui, tá vendo? Sim, sim. Uma café aqui. Sim, uma. Uma, uma café, uma café ou chá, né? chá. livro com chá, esse gira, gira. Exatamente, gira, a girar. Tá e um bocado de café aqui. <laughs> é a, a fumar um cigarrinho.

Tem que ser lentamente, para dormir, tem que ser assim, né? Tem que ser pouco. assim, devagar, que é para poder dormir. Categoria, categoria. Uma categoria não vale a pena. Isso apetece é dormir, não vale a pena. Muito obrigado, muito bem. Viva, graças a Deus, estou bem. Graças a Deus, muito obrigado. Olha só como é que eu estou aqui. Olha aqui, olha aqui, olha a minha mesinha aqui, uma chave na café aqui, para aqui. Muito obrigado, tá bom, Muito que muito obrigado. Tô Ở Việt Nam ấy là bạn được khách đấy bạn, vì không kể là ở trong bản hay gì đâu, nhưng mà người dân bên này không có tiền. là cái guitar vô nào? Aqui tá tudo bem. sẽ Đấy <laughs> để cho tăng cho bạn khái cái tăng cái cái này. Còn bạc trường bản thì hôm sau anh em mình sẽ tăng cho bạc trường bản một cái khác. Dai su ta cái kita. Esi do du va do, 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 do ya yeah. de poi leva vai và, amara da da to ca ya yeah. sẽ tăng cho bạc chủ đỡ vẫn đặt hai cái trả sử một cái. Đấy. Já à vi bác. uma coisa que nunca vi agora. À. Tô muito alegre. Dize. Numa caminha ghi ghi boa. Ghi. Ghi. Numa caminha que tem uma ghi. Ghi. Uma categoria. Esse ficar depois dormir, dormir mesmo uhum. já. Isso já dá um soninho bom, lindo. Então, na do, do Mavelo? Sim, sim. A noite eu tenho que parar do, do fazenda ainda. Sim, sim, sim. sim! Eu vou ir lá ainda. Tá bem. Então, do Mavelo ficar, dormir bem? Tá bem. Depois vai falar com o teu irmão? Tá bem. Para. Uh, qual é que é vai te, te falar com o nosso? Tá bem, tá já? bem. Muito obrigado. Obrigado eu. Sim, sim, sim. Obrigado nós aqui. Obrigado. Hoje estou aqui no meu balões. Muito obrigado. Eu logo vou ir lá na casa dele. Eu vou acertar com ele. E eu amanhã, quando vir lá na fazenda, okay. eu vou dar a resposta. Ok, está bem. Ok? Sim, sim, Mas vai correr tudo bem. Ok, obrigado. Ok? Sim, sim, Ok bạn yeah, thì ngày hôm, hôm nay là đến nhà, nhà bác chủ đất thì mình cũng trả sử cùng nghe mong cái về là đến đây là để có chuyện một nồi bạc chủ yếu về mục đích cái máy móc các bạn máy móc thì là anh em mình cũng không hưởng lời gì đâu đấy chủ yếu là để cho người dân và anh ấy có việc có khách đông hơn tiền thu nhập hơn thì người dân cũng được hưởng lời từ đấy nói chung đối bên cũng có lời không phải không bên nào thiệt thòi cả đó các bạn thì bác cũng đã đồng ý và để bác nói chuyện với anh ấy xong rồi anh em mình sẽ đến nói chuyện và để như thế để như thế nào thì anh em mình sẽ có video thông báo tiếp theo cho bạn còn giếng nước ấy thì đáng lẽ hôm nay là, là, là đã lắp giếng nước nhưng mà gió xe hỏng thì ngày mai là giếng mới lên lắp cho bạn thôi thì uh, video của mình hôm nay cũng xin phép kết thúc tại đây các bạn thấy video này hay và ý nghĩa thì hãy cho anh em một like chia sẻ video và đăng ký kênh công và vlog cuộc sống châu phi để ủng hộ anh em chúng tôi có thêm động lực giúp đỡ những người dân nghèo khó và làm miền núi châu phi nha các, các bạn chào các bạn chào các bạn Cui à. Cui à. Cui à.